That morning, Lily's Lily, dad sat Lily on the chào nè. floor, lovingly Chào. petting Lily. Gia đình Lily xin chào bạn Bát Cá Chín nhé. Cảm ơn bạn đã gửi món quà nhỏ đến cho Lily. Chúng tôi đã chuyển món quà nhỏ đó thành món quà lớn cho Lily này. Between them was a Chắc là white Lily sẽ gift thích lắm, box đúng không? tied with a Này, blue đi ribbon. xem thử đi. Lily's dad talked to her, then Lily handed her đang the rất là box muốn and thu asked quà what luôn was rồi. inside. Đi đây xem này Lily, ra đây. Con xem đi. Đúng rồi, con xem quà của mình đi này. Đấy, con mở đi. Đúng rồi, giỏi lắm. Lily's Đấy, curious eyes turned to the gift. mở từ đâu nhỉ? Kéo đây nha. Kéo ra nha. With her dad's help, Lily carefully Rồi. opened the box. Mở nha. Mở đi, mở đi. Wow. Lily thích cái gì lấy đi Lily. When the lid came Ôi, off, vậy? candy and clothes were À, revealed, chiếc mũ này. making her very Đẹp không? excited. She quickly pulled out a Chiếc mũ small, này. pretty hat Chiếc mũ with a này xinh floral nhỉ? pattern and admired it. Wow, thích không Ly? Lily asked her dad if she could try it on. Đây này, thử cho. Nè. And he gently helped her put it on. Đây Ly. Đó, đừng cắn nha, cắn hư chưa? Nè. Rồi, đẹp quá nhờ. Wow. Sitting nicely on her chair, Nè, đứng chào Lily nè, asked cảm ơn her nè. dad if she looked pretty. Cảm ơn nào. Her funny expression as she wore the hat giỏi nhỉ? made him laugh. Then, Khít luôn. Lily gave her xinh chưa dad nào? a sweet thank you. Em xin cái này. Next, Lily's dad put a pink Nào, dress để on mình cười her. thích hơn nào. Công chúa Lily đứng yên nào. Lily turned to him, innocently asking what he was doing. The Có mặt đó adorable nha. little monkey said she would be a princess in this dress Công chúa and Lily looked đứng at yên her nhá, dad để for bà kéo Lily confirmation. nha. Được chưa? Ui, đẹp quá. Trời ơi. He tenderly adjusted the dress. Váy này sinh ra Her để dad dành Lily tied a rồi. bow on the Trời back. ơi, đẹp quá. Yêu quá trời luôn. Thắt cái nơ, thắt cái nơ. Thắt cái nơ cho Lily ha. Đó, cái nơ nè, thắt cái nơ sau lưng nè. Rồi, không được đẹp lắm ha. Thắt không đẹp lắm. Nè, Lily đứng như thế nào? Đứng như thế nào? À, cái này như phải đội cái mũ nữa nhỉ? Có hợp với cái mũ không ta? Hả? And then put the floral hat back on her head. Rồi, đứng lên nào, đứng im nào. Đứng im nào, xin chào nào. Lily asked again if she looked pretty, delighted with her princess costume. Hả? Mặc đồ mới ngượng quá hả? Hả? À, được mặc đồ con trai này, mặc đồ con gái ngượng quá hả? Lily đi xem cho mọi người xem thử nhá. Đi vào cho mọi người xem thử ha. Xem đồ đẹp không nào? Đi qua đây nào. Đi qua đây. Đúng rồi. Qua đây nào. Qua đây. Đi qua đây. Rồi, qua đây hả? Đi qua đây Ly. Qua đây nè. Đấy, đi qua đây Ly. Giỏi quá, đi qua đây này. Sao vậy? Ra đây. Thẳng lên nào. Đúng rồi. À. Afterward, wearing the pink dress and a yellow hat, Lily happily went outside. The sweet little monkey walked over to a small wooden chair that her dad had set up. Lily's dad brought out a plate of fresh fruit. Her eyes lit up with excitement when she saw her food. She skillfully began to use a fork to enjoy her meal. Lily ate with great pleasure, exclaiming that the food was yummy. She continued to nibble on each piece, eating happily and adorably.
After she finished eating, Lily got up and ran off to explore. She played around a lush green bush and even innocently ate leaves from it. The sight of Lily chewing on leaves and wandering around the bush was funny and full of life. Her dad stayed close by, enjoying the cheerful moments outdoors with her. After a day of fun and food, Lily sat obediently on her chair while her dad brought out an orange bag full of surprises. He slowly took out each item. First, a bright yellow outfit, then a pure white one, lovingly asking if she liked them. Quần này, quần trắng này, đẹp không? Hết rồi, hết rồi. Bây giờ mình thử mặc đồ nhá, để ba lựa xem cái món đồ đẹp nhất ba mặc cho Ly ha. Để ba xem ha. Đẹp chưa? Đẹp đấy. But the most special gift was a beautiful white dress that her dad held up in front of Lily, asking if she wanted to try it on. Bây giờ tôi thử mặc đồ này cho Ly nhé. Nhé. Mặc đồ này nhé. Đây, cái này đi kèm với quần đây ha. Rồi, cho Ly này. Her dad gently took off Lily's old clothes. First came the white shirt with red trim, then the playful striped pants she was wearing. Thử thế nào. Ngon lắm đó hả? Next, he carefully dressed her in the pure white dress. Để mình mặc áo sao đừng để cái quần nha. Rồi, thả tay ra con, thả tay ra con. Đó. Có vẻ hơi rộng nhỉ? Rồi. Ui chà. Ồ. Có vẻ hơi rộng Ly ơi. It seemed to be made just for Lily, fitting her small body perfectly and making her look incredibly cute. Do you like it? He asked tenderly, and Lily's beaming face was the best answer. Có vẻ hơi rộng nhỉ? Her dad turned Lily around, helped her adjust the skirt, and carefully tied the white silk ribbon on her back into a pretty bow, adding a lovely touch to the outfit. Nhưng mà có vẻ hơi rộng mọi người ơi, có vẻ nhìn hơi rộng ấy, nhìn hơi rộng ấy. Xem nào, quay xem nào. Ui trời, hơi rộng nhưng mà được cái là vừa khớp nhỉ. Cái quần nhá, quần nhá. Cái quần nhá, quần nhá. Ngồi đây. To complete her little lady look, he patiently helped Lily put her little legs into a pair of pure white tights, making sure they were straight. Được không Ly? Có đẹp không? Có đẹp không? Đẹp không? Đẹp không? Này, cho này. Cho cái quần này. Ổn không Ly? Ổn không? Rồi, ra đây ba mặc nào. Rồi, đứng thẳng nhá, đứng thẳng lên ha. Đúng rồi. Để mặc đồ nhá. Ôi trời. Rồi, đẹp rồi. Wow. Wow, đẹp quá. Đẹp quá. Ly đẹp quá. Ly chào nè. Chào đi. Chào nè. Chào. Xin chào. Đẹp nhỉ. Mấy bộ này mới có dịp gì mình mới mặc vậy, đúng không? Mai mặc cho Ly nhá, cái này mai mặc nhá. Cái này cắt đi ha. Cái này cũng cắt đi nhá. Để con mai cái này cắt đi đi. Này. Đây cầm này. Để mai bằng cái đồ đi giặt cho con nhé, được không? Hay sao? Để con cắt cho Ly nhé. Nhé. Hôm nay mình không ra ngoài được nhé. Bây giờ chắc mình phải nhờ Ly mua ít đồ.
chứ không ra ngoài được, đau mắt không ra ngoài. Ra ngoài nó bị bụi nó ngứa mắt lắm. Bây giờ ba giặt cái này cho Ly. Ly mua đồ cho ba nhé, được không? Finally, Yeah. he put a small light blue wool purse on her, slung across her shoulder, Đến đây nhé. a perfect accessory that turned Lily into a stylish little girl, ready for an outing. Thấy chưa? Rồi, ba để tay đây ha. Đúng rồi. Once she was ready, Lily looked stunning and adorable in her new dress. She raised her tiny hand, waving goodbye to her dad, her eyes sparkling with excitement for her upcoming adventure. The little monkey went to the supermarket by herself, looking confident with the small blue bag across her shoulder. Lily's tiny figure walked down the wide aisles as she curiously looked at the countless colorful snacks on the shelves. Finally, her eyes landed on a box of French fries. Without hesitation, Lily picked up the box, which looked quite large for her. Hi! And brought it to a woman. There, she handed over her item and even carefully took money from her small purse to pay. Thank you. On the way home, Lily walked proudly along the dirt path, clutching her prize, the box of French fries. Hi. She even passed a man pushing a wheelbarrow, having successfully completed her shopping trip all by herself. When Lily got home, her dad was in the kitchen preparing a nutritious meal with a pot of carrots boiling on the stove. Lily placed her box of fries on a small table. Rồi tí ha. Soon after, her dad brought out a hearty tray of food. Not French fries, but fresh white rice, carrots, and cucumber. Đâu rồi? Vào đây coi. Vào đây, có ghế bên này. Đây. Cơm nhá. Cho đói bụng rồi đúng không? Quan trọng là bà xem có đi mua cái gì nhá. Rồi, đây, vào đây cơm cho Ly ăn nhá. He carefully arranged the food on a pretty plate for Lily. Đây, con này. Rồi, She ăn đi began to con. eat enthusiastically, constantly saying how delicious the food was. Bánh hả? Không phải khoai tây hả? Có ăn được cái này không? Ăn mua cái này. Hả? Ồ, có tí nữa ba bóc cho Ly ăn thử nha. Con ăn đi con. Yummy. Ngon lắm đúng không? Ăn đi con. Ngon quá ha. Hôm nay bà làm ít cơm ăn thôi, bà không đói mấy. Hôm nay người thấy mệt. The two of them enjoyed the meal together, with Ngon lắm. Đây để bà xúc cho Ly này. Ồ, đúng rồi. Cà rốt ngon quá. Cà rốt nữa hả? Đây. their dad occasionally using chopsticks to lovingly give Lily a piece of carrot or cucumber. Ăn dưa này, Cơm không? Ăn cơm. Đúng rồi. Món cà rốt hả? Ngươi thích món cà rốt hả? Đây, bà cắt cho Ly đây. Ngon quá. Ăn từ thôi ha.
Ngon quá. Ừ. Ăn đi con. Ừ. Ngon quá. Ừ. Ăn nữa bảo nhé. Ăn thử cà chua. Ăn cà chua hả? Thôi được rồi, để bỏ lại ha. Thôi mình dọn nhé. Ra ghế ngồi, ba lấy sữa cho Ly uống ha. After they finished, her dad took good care of her, wiping her mouth with a napkin. Đây, uống thêm sữa cho con nhé. Đây, uống thêm sữa ha. Đây. And finally, she enjoyed a carton of cool milk. Đúng rồi. Giỏi lắm. Morning sunbeams streamed through the window, gently waking Lily in her warm bed. She woke up, still looking adorable in the plaid dress her dad had lovingly chosen for her. Like a good habit, Lily quickly went to the bathroom to start her day. She sat properly on the toilet. Then turned on the faucet herself to wash her small, pretty hands. After that, Lily worked with her toothbrush, carefully brushing her teeth. And looking at her reflection in the mirror with delight. By completing her hygiene routine so independently, she looked just like a responsible, independent big girl. Dressed in her plaid dress and a cute straw hat, Lily looked just like a little farmer girl. She ran happily into the yard, holding a small umbrella in her hand. A gentle breeze rocked the swing, and Lily sat on it with delight, carefully opening her umbrella. Under the soft sunlight, she sat there, holding the bright yellow umbrella like a sunflower, enjoying the pure and peaceful morning moment. Seeing the familiar sight of her dad busy working in the garden, she was filled with love and ran to him. Đi đâu đây? Đi đâu đây? Con đi đâu đây? Seeing his little daughter, her dad smiled warmly and handed Lily an umbrella to shield her from the sun. Con này của Ly mà. Cái này nhỏ lắm, các bạn dùng được nhá. Hôm nay trời mát rồi ha. Đi bắt cà không? Đi bắt cà nhá. Lily became a big helper for her dad. Đúng rồi, mang qua đây. She trotted over to the basket,
waiting for her dad to hand her the shiny, freshly picked eggplants. Ơi. Thích không? Ừ? Thích không? Thích quả nào? Her tiny hands carefully Đấy, took cái each quả nào hái one đi. and gently placed it in the basket. Ở đó ha. Đây để bà giúp cho. Đó. Con mang bỏ rổ đi. Bỏ rổ đi. Giỏi lắm. Qua đây nữa The này. small garden was Lấy nữa không? filled with cheerful Đây, laughter, bà lấy cho nha. not just from the joy of the harvest, but also Ui from the trời ơi, đây sweet này, Ly. bond between the dad and Con bỏ rổ daughter. đi. Bỏ rổ con. Đúng rồi đấy. Bà đi kiếm thêm quả nữa cho Ly nhá. Đấy Ly đây. Đây này. Chị. Đây, to chưa? Nè. Được không? Nè. Nè nè. The image of a diligent little farmer, Hello, nè. proud of her hard work, was incredibly đi. sweet Bỏ and rổ đi. heartwarming. Bỏ rổ đấy, bà ra hai tên nữa nào. Đây này Ly này. Đây đây. Đây đây. Ây da. Rồi con bỏ kia đi. Đi, mình đi hái thêm When quả the đi. blue basket was full of their harvest, Lily trotted Đây đi along rồi. behind her dad Đây này. on the familiar path home. Đi này, Ly ơi. That day, the garden was not only full of vegetables, but also overflowing with love and the unforgettable sweet moments shared by a dad and his daughter. At the break of dawn, as gentle sunlight began to stream through the window, little Lily, with her big, mischievous eyes, was already sitting comfortably on a soft yellow beanbag chair. But it seemed that even the vibrant world of cartoons couldn't hold back her adventurous spirit. She seemed to be dreaming of an adventure of her own. Delicate purple water lilies were gently blooming on the small pond, creating a truly peaceful scene. Lily stepped out into the family's lush green garden. Oh, Lily walked on the damp ground, her eyes constantly searching for new wonders. She moved slowly across the green lawn, seemingly sniffing and observing every plant and blade of grass. Suddenly, her little feet stopped. Lily's eyes widened in amazement. Huddled by the grass, trembling, was a tiny, fluffy, golden yellow creature, a little duckling. Lily's heart melted at the adorable sight. Huh? She gently knelt, extending a tiny hand to stroke its soft, downy feathers. The duckling timidly snuggled into her hand, letting out weak, endearing quacks. It was love at first sight. Đi đâu rồi? Sao cái điểm móc này ở đây? TV nó mở. Lily carefully scooped the duckling into her arms, gazing at her new friend with all her affection. She even brought her nose close, giving its feathers a gentle lick, like a sweet, innocent greeting. Đây. Just then, Lily's dad, a kind and warm-hearted man, appeared. Ủa, làm gì Lily? Làm gì đó vậy? Dad. Ở đâu vì đâu đây? Đi đâu His đi? eyes lit up with surprise À, and đúng rồi, affection, seeing his Dạ, little đúng rồi girl chứ. with her new friend. Đi He nè. gently took the Đi duckling nè. in his hands, À, đúng rồi, his đi. smile full of indulgence for his daughter's love for animals. Ồ, phản hồi nhá, nhá. Nè, thơm miếng nè. Nè, nè. Đó, đúng rồi, đúng rồi. Ừ. Ồ, giỏi quá ha. Ở đâu đây Ly? Ừ? Con thấy ở đâu đây? Ồ, nhỏ thôi hả? Chắc nó lạc mẹ rồi. Để ba nó cho nó xuống hồ nhá. Đi Ly ơi, đi ba nào, đi.
Together, they decided to take the duckling to the pond for a swim. Đi nào. Vào đây đi. Vào đây. Này. Cho em xuống hồ nhá, em bơi nhá. Đây đi nè. Nè, đi vai. Này. Này đi nè. Dad carefully placed the duckling in the clear water, Wow. and Lily excitedly followed suit, Chỗ của em rồi. placing her duckling in the cool water as well. Watching the duckling splash and swim, Đây, tìm mẹ đấy. Lily's face Tìm mẹ broke nha. into a smile of pure happiness and delight. Oh. Đấy, đây này. Đấy, em uống nước kìa. Đấy, em giỏi quá. Hình như vịt này bị lạc mẹ Ly ạ. Mình bế vào nhà cho Nan nhé Ly nhá. Được không? Nan ở nhà Nan nhé. Đi nào, đi đây nào. Nào đi nào, đi về nào. Đi về tí nữa thì mẹ nhá. Được chưa? Ở đây ướt lắm à. Rồi, đi ra. Let's go Ly, let's go. After the joyful swim, Lily and her dad returned home. Vịt vào đây ha. Đây, ngồi đây đi. Ngồi sofa đi, ngồi đây Ly. Lily sat obediently on the beanbag chair, while her dad carefully placed the duckling in a small basket lined with a paper towel. Đi trong em nhé, để bà lấy đồ ăn nhé. Okay. Em ăn ha, để ba cho em ăn này. Đây, cắn này, cắn ra đấy. Đây, ăn thử nhá, ăn thử này. Thử đi. Đấy. Nè, ăn đi. Nè, ăn đi. Đổ. Để bà cho em ăn nhé. Linh muốn thử hả? Đây này. Ăn đi này. Đúng rồi, em ăn đi kìa. Đi bảo em ăn đấy. Đây này. Đấy. Đúng rồi. Đó. Tập ăn đấy chứ. Đây này. Đấy. Nè, Linh này. Đấy. Đó. Em ăn à? Để em đây ha. Đi đói bụng chưa? Ba làm đồ ăn cho Ly nhá. Đi uống sữa không? Ba lấy sữa cho Ly uống nhá. Được không? Lấy sữa uống cho em ha. Píp. Này, píp này. Đây này, píp. Píp. Đi ngồi đi chơi nhá. Đi ngồi đi chơi đi vịt nhá. Ba. Ngồi chơi vịt đi. Ba lấy đồ sữa ha. Lily watched intently, occasionally reaching out to gently stroke her little friend, feeling very much like a big sister. Thôi em ngủ hả? Đấy. Đây, bà làm đi. Cái ở chỗ ấm cho em ngủ nha. Chưa? Đây. Ui, em giỏi quá hả? Nó ngủ này. Vào đây ngủ ha. Đây ngủ ha.
Cái này hả? Ừ. Dad sprinkled tiny bits of food, and the duckling began to peck at it eagerly. Đúng rồi. Ăn xíu cho nó no nhá. Ăn xíu lên để sức cho nó về nhá. Đây. Đây. Giỏi quá. Afterward, Dad went to the kitchen, a paradise of delicious treats, to prepare some fruit for his little princess. Tìm ít nước cam thì ăn nhé, xong rồi ba bắt ít nước cam. Oh. Hôm nay mình có 2 loại cam nhé. Cam này là cam nước này ha. Còn cam này bắt này. Cam này mình ăn ha, chứ không phải để bắt nhé. Rồi. Đẹp không? Đẹp không? Đẹp quá ha. Rồi, phải bắt tí ha. Ahem. Gọt trước nhỉ. Để lấy cái bỏ ha. Thứ ba muốn nước tí à? Đây. Nước xí cho cô được. Đây, cái bỏ kia đi. Bỏ đây này. Bỏ đây. He skillfully peeled an orange and cut it into small, bite-sized pieces. Lily sat nearby, her eyes glued to her dad's hands, waiting eagerly. Cái này chắc ngon ha, biết tí thích không nhỉ? Để lấy thử ha. Ngon đấy. Thử xem thế nào nha. Quá. Đúng là hấp dẫn quá ha. When her dad fed her the first sweet slice, the juicy flavor made her close her eyes in bliss. Ngon quá. Ngon không Ly? Ăn vào. Tuyệt vời nhỉ. Bà biết là Ly không thích ăn cái này đúng không? Cái viền trắng này, cái viền trắng là Ly không thích này. Ngon lắm, thấy chưa? Mình cán hết ngon ha. Làm cách này Ly ít này thì ăn thử ha. Nếu thích thì bà lấy cái cam ha. Hơi chua Ly nhỉ? Hơi chua. Được. Quá ngon quá. Ngon quá. Đúng rồi. Rồi, đây bỏ vào đây, nó bỏ vào cái bỏ bát này. Đây. Đúng rồi. Ngon không? Được. Quá. Đúng rồi, ngon quá. Ngon quá ha. Đúng rồi, cái bã qua này hả? Không biết ăn cái bã hả? Đúng rồi, bỏ vào đây coi. Đây, cái này. Này bỏ đây ha. Đây, biết là đi hay lựa ha. Này hơi chua tí nhỉ? Hơi chua tí ha. Ở đây rồi. Lấy cái ba đi, cái kia. Ui, chua quá hả? Chua quá hả? Đỡ nhẹ cái cao chua quá hả? Ui ôi, chua quá. Cao nó hơi chua. Hơi chua ha Lý ha. Chua hả? Bỏ đi không bỏ. Rồi thôi nhé. Rồi để bà làm một ly nước ha. Có đây một ly đây. Bỏ đây không? Đúng rồi. Ui ôi, chua quá ha. Wow. Uống thì dễ hơn ăn đấy. Ui trời. But that wasn't all. Dad then used a yellow juicer to squeeze the fresh, ripe oranges. Yeah. Lily curiously watched every golden drop of juice fall. Rồi, thử miếng. Ngon đấy. Ok, rồi, tí nha.
he was done, he carefully poured the juice into a glass. Đấy. Để đây ông hút nha. Ngồi chờ ba tí vào đây hút rồi nha. Ngồi chờ ba tí ha. Đâu nhỉ? Chờ ba tí ha. Đây ha, bà con hút nè, con cầm đây đi. He then picked Lily up in one arm, holding the glass of orange juice in the other, and they both went outside to enjoy the fresh air. Đây, con này. In the yard, Dad sat Lily on a small wooden swing. He gave her the glass of orange juice with a straw, and Lily began to happily sip her delicious drink. Con nào? Hơi nhiều nhỉ? Cố gắng uống hết nhá. Ngon quá ha. As Lily sat on the swing, a flock of cute yellow ducklings wandered over on the grass. Dad took some food and sprinkled it on a large banana leaf for them. Đi ra. Cầm đấy. The ducklings quickly gathered around, chirping and pecking at the food, while Lily watched them from her swing. Sao? Đi ăn đi chứ? Nè, ăn đi nè. Đây. Ăn đi nè. Afterward, Lily went closer and delightfully touched her soft, feathery friends. Ở đây đây ha. Nằm để đây ha. Đấy. Chơi đi ha. Okay. Đi bơi không? Đi bơi tí nhỉ? Đi bơi tí nào. Đi đi, mang vào đây đi. Mang vịt vào đây. Mang vịt vào đây nào. Đây à? Kìa, đi ra đây đi, vào đây. Đấy, thấy chưa? Kìa, thấy chưa? Đừng xuống đâu. Đây, đây, đúng rồi. Ngồi đây thôi ha. Lướt đấy, lướt kìa. Đi đi. On another beautiful sunny day, Dad took Lily for a ride on his motorbike. Looking like a quirky little adventurer in her small yellow helmet and sunglasses, Lily sat securely in the front basket.
they arrived at an outdoor cafe. Dad carefully took off Lily's helmet and sunglasses. Đi nào. Đi vào đây nhé. And sat her on a chair at a table. Đi gọi Hiếu cũng đi kêu nha. Cô ơi cho con menu không? Cho cháu một cacao lạnh. Ra được không Ly? Được không? Đấy được không? Trả tí uống sữa nha. Được chưa? Có thêm trà tí ha. Đấy, trà tí bà mang ra ha. A plate of freshly sliced fruit was brought to the table. Lily skillfully used a small fork to eat each piece, and her dad also lovingly fed her some. Ăn đi. Ăn xong sữa nhá. Được chưa? Ăn xong đi chơi nhá. Ăn xong đi chơi nhá. Ăn xong rồi đi chơi, chưa? Tí ra đi chơi. Thấy không? Đúng rồi. Đúng rồi. Ngon ha. Sao? Đây này, còn miếng đây này, ăn nhanh cái miếng đây này. Ăn xong rồi lấy sữa uống nha. Đi ngồi đi. Ăn đây nè. Có bỏ đây không? Chẳng sao. Đóng đi. A moment later, a warm glass of pristine white milk was brought to the table. Này nóng rồi chưa này? Thấy không? Thấy không? Thấy nóng không? Nóng đấy, nóng đấy. Nóng ấy. Nóng không? Thấy chưa? Nè. Dad stirred it with a spoon, then put a straw in it, and helped Lily hold the glass to drink. Yeah. Để bác cầm nhé, để bác cầm nhé. Lily held the glass with her two tiny hands and drank the sweet milk happily. Ngon quá ha. Đã quá ha. Đã quá ha. Yeah. Hôm nay Ly khỏe mọi người ạ. Bây giờ Ly uống xong mình cho Ly đi chơi nhá. Chào đi chơi ha. Bắt đi dạo nhá. Được không? Đã quá ha. Này, cầm đây này. Đúng rồi. Đâu rồi, đúng rồi. Hết luôn. Hết luôn. Hết luôn. Cố lên nào, hết luôn.
Rồi, hết rồi. Chà. Chà. After she finished, Dad carefully wiped the lingering drops of milk from her cute lips and small hands with a tissue. Đấy. Rồi. Ăn thêm táo không? Ăn thêm táo không? Không ăn nữa hả? Không ăn bỏ đây. Đó, không ăn. Thôi ha. Để uống nước nha. Đấy, thử xem ngon không? Dạ. Ngon mà. Thôi ha. Rồi, ha. Rồi, đi nào, chơi nhá. Rồi, xong rồi ha. Rồi mình đi chơi nhá. Đi chơi nhá. Nhá. Ha. Rồi, đi vào. Finally, as dusk began to fall, Lily climbed into her dad's lap and snuggled into his shirt, seeking his familiar warmth. Dad stood up, holding his little girl in his arms. For Lily, her dad's embrace was a world of peace, where every adventure ended in boundless sweetness and love. Rồi ha. Chơi ha. In a lush green backyard, under the gentle morning sun, Lily was enjoying a peaceful morning. Dressed in a cute outfit, she sat perched on a wooden swing, her tiny feet dangling and swaying to the rhythm as she chirped cheerful melodies. Nearby, her best friend, a black pig named Sam, was lazily basking in the sun. Seeing his friend, Lily gently slid off the swing and ran over to play, her clear laughter echoing throughout the garden. In a corner of the garden, Lily's dad was diligently tending to the vegetable patches. The back of his shirt was soaked with sweat, which rolled down his forehead. Engrossed in her game, Lily still remembered to glance over at her dad from time to time. Then, the mischievous little monkey climbed onto Sam's back, like a tiny knight preparing for her own adventure. Ly ơi! Ly ơi! But Lily's joy Ôi, didn't trời, last thật nha. long, as she noticed her dad's face growing more and more tired. A sense of worry began to creep into her little heart. Này nắng quá trời. Her dad had to go inside to rest from exhaustion. Seeing her dad lying in bed, Lily rushed in, her round eyes shining with concern. The little monkey climbed onto the bed and used her tiny hands to clumsily massage her dad, a small gesture that held all her love Ba làm and gì most ha? sincere care. Tiến qua kiếm chị Julian nha. Her anxiety growing, Lily ran to get the thermometer.
The number 38.1 you can see on the screen made Lily's heart sink. Dad had a high fever. The little monkey immediately remembered the magical fever-reducing patch her dad always used. She hurried to the first aid box. Rummaged through everything, but to her despair, there wasn't a single one left. Oh. Panicked at not finding a fever patch, an idea flashed in Lily's mind. She needed money to buy one. Without hesitation, the little monkey rushed outside, found her dear pig friend, and nimbly climbed onto his back, urging her friend toward another part of the house. Go. There, Lily went to her toy safe, skillfully entered the code, and opened the door. Uh-oh. But disappointment struck. It was completely empty. Saddened, Lily went to her small study table and sat dejectedly. The image of her exhausted, feverish dad filled her young mind. In that moment, a momentous decision was made. Lily looked at her toy tablet, her most beloved possession, then resolutely picked it up and ran off, determined to sell it for money to buy medicine for her dad. Without a second thought, Lily ran outside, clutching the tablet. She sat for a long time in a familiar spot, hoping someone would buy her toy, but people just passed by indifferently. Hi. Oh. Oh. With a burning determination, Lily took the tablet to a woman she knew. Bạn muốn bán thứ này ư? Little monkey's pleading eyes and decisive action touched the woman's heart. Của mình chứ. Thôi, được rồi, nó cũng được đấy. She gently took the toy and gave Lily just enough money. Đây này, tiền của bạn đây. Cảm ơn nhé. Clutching the precious coins in her hand, Lily wasted no time, immediately jumping onto her loyal pig's back and hurrying to the store to buy the fever patch. Ly mua cái gì? Ly mua gì hả? Rồi đây, quà của đây nè. Rồi, mai Ly nha. Bye bye. The journey back seemed shorter, fueled by Lily's anticipation. The little monkey quickly rode the pig right up to her dad's bedside. Dad. Her dad, Lily? delirious from the fever, Oh. half opened his eyes to Lily, see hi. his little child returning with the miracle in her hand. Trời ơi, sao biết là mua cái này đi. Sao biết mua hay à? Hay bà thế ha.
He managed to sit up slightly, took the patch from Lily, tore open the package himself, and placed it on his own hot forehead. Thấy không? Ba hay gắn cái đi đấy. Thấy không? Ừ, này. Đây này. Ờ. The coolness from the patch seemed to soothe the fever, but the warmth of Lily's love was the most precious medicine of all. Moved by his daughter's heart, her dad opened his arms and pulled Lily into a hug. Đấy, ốm á. Đấy. And just like that, the two of them fell asleep. A peaceful and unusually warm sleep. Ốm rồi đấy. Ha. Cảm ơn Ly nhá. Ôi. Anh nghỉ tí ha. Nghỉ tí ha. Tí lấy sữa cho Ly uống ha. Được không? After a fitful sleep, filled with worry, little Lily stirred and woke up. Seeing her dad still deep in sleep, his breathing steady but his forehead still showing signs of fatigue, Dad. Lily moved as gently as she could, tiptoeing off the bed. Her bare feet pattered quietly on the cool floor as she made her way to the refrigerator in the living room. The familiar door opened, and a carton of cool milk appeared before her. Without hesitation, she decided this milk was for her dad, and only for her dad. He was sick, and he needed nourishment. Carefully, she brought the milk into the room. Lily. Her dad woke up. The first thing he saw was the milk carton and Lily's clear, expectant eyes. He smiled, his heart warming. "My good girl," Đây, bà làm he cho Ly uống whispered. ha. Ừ. Đây. Đây, để vào đây ha. Ừ. Nè, con uống đi. Ừ. Sao không uống hả? Uống đi con, này. Cầm lấy, uống đi. Sao? Uống đi con. Ừ. Ba uống hả? À, cho ba uống hả? Ồ, phải không ơi? Con uống đi, con uống đi. Seeing her dad was feeling better, Lily dared to point at the milk, signaling for him to drink it. Ba uống, cho ba uống hả? Cho ba uống sữa đây hả? Đó. Ồ. Cảm ơn Ly nhá. Thôi được rồi, ba lấy bánh cho con uống nhá, con ăn nhá. Được không? After some persuasion from his daughter, her dad gave in. To reward his filial daughter, he went to the living room to get her a snack. But then, a sense of unease suddenly crept over him when he couldn't find Lily's beloved tablet anywhere. Máy tính đi đâu đó? Ồ, đi. Returning to the room, he gently asked her about it. Máy tính đâu rồi? Sao? Máy tính At con đâu? first, Lily just lowered her head in silence, her sparkling eyes welling up with tears. Có phải không? With all his tenderness and patience, her dad managed to coax the whole story out of her. Each of his child's À, ba biết innocent rồi. words was like a needle piercing rồi. his heart. Đi mua đồ cho ba đấy It hả? turned out Ừ. his precious Đồ đi little mua đồ cho one ba had hả? sacrificed Ừ, her phải không? favorite toy, figuring out Dạ, on hả? her own how to get money to buy a fever patch for him. He pulled Lily into a tight Ok hug, nhá, đợi ba xíu kissing her ha. little head as Được chưa? tears of Đợi ba xíu happiness nào, chứ streamed đợi down ha. his cheeks. Ừ. Without a moment's hesitation, he rushed to the place where Lily had sold the tablet. Dad. At that moment, nothing was more important than bringing back his little girl's beloved friend.
chị cho em lấy cái máy. Hôm qua Lily nó vào nó bán máy tính phải không chị? Em lấy lại cái máy đó. The moment he placed the tablet back into Lily's hands, her whole world lit up. Lily hugged the familiar toy, her eyes sparkling with pure Chị joy. hả? Hoa nào cũng trời ơi. Thương vậy hả? Trời ơi, giỏi quá ha. A radiant smile blossomed on both their faces. A smile of boundless love, silent sacrifice, and a simple yet sacred happiness. Giỏi lắm. Mình cắt đi nhé, cắt ở đây ha, cắt ở đây ha. Lúc nào xem và lấy xem nhé. Chưa? After hours of worry, the atmosphere in the small house finally turned cheerful again. To reward his devoted daughter, her dad decided to take Lily on a special trip, far from home. He carefully picked out a brand new outfit for her, a white shirt with red trim and plaid pants that made her look like a playful little girl. Chào mọi người nhé. Hôm nay cuối tuần nên mình dẫn đi chơi nhé. Chứ sắp tới là mưa nhiều mọi người, không dẫn đi chơi được. Hôm nay tranh thủ trời không mưa nên dẫn đi chơi cho vui nhé. Nha. Cho nó đi uống sữa nha. Được không? Đi chơi ha. Rồi, cắt cái áo này là chờ bà tí ha. Most special of all, he had prepared a tiny, meticulously woven leaf hat that fit perfectly on Lily's little head. Dressed in her new clothes, Lily spun around happily, eagerly awaiting the adventure to come. The two of them walked hand in hand along a winding village road, the fresh country air bringing a sense of peace. Mình chơi ha. Đây kia mình chờ tiền thử xem hả? Được không? They crossed a small wooden bridge, and below, a gentle river flowed with boats quietly moored. Cẩn thận ngã nha. Cẩn thận ngã đấy. Đi nào đi. Cẩn thận ngã đấy. Đây nè. Yeah. Đây. Đi nào. Thuyền chơi nhá. Thuyền chơi không? Vào đây trên thuyền nè. Rồi, hay quá. Đây bà bé nè, đây đây ơi, đây. Ướt ha. Her dad carefully helped Lily into a boat, and she was absolutely thrilled. Lily's round eyes ceaselessly took in everything around her, from the water hyacinths drifting lazily to the water's surface glittering in the late afternoon sun. Leaving the boat dock, the dad and daughter continued their journey through endless stretches of rice paddies. So that his daughter could have the best view, her dad lifted Lily onto his shoulders. From up high, Lily could see farmers working diligently, and, in the distance, flocks of white storks flying. The feeling of sitting on her dad's shoulders, looking out at the vast world, was a wonderful experience.
On the way back, they stopped at a small supermarket to do some shopping. Đâu cái nào đâu? Cái bánh gì luôn hả? Đâu có trái cây ha? Qua đây con. Bỏ đi đi. Này nhé. Đây. Bỏ đi đi. Lily proved to be her dad's efficient little helper. Every time he picked out an item, Lily would quickly put it in the basket, and her serious expression made everyone who saw it chuckle. Đây, con nhỏ nhé. Đây. Làm nha. Chua này, chua không? Này không? Rồi bỏ kia đi coi. Bỏ kia coi. Được rồi ha, được rồi ha, đúng không? Đúng không? Finally, the two stopped at a small roadside stall with a peaceful and poetic countryside view. Uống cái gì? Để uống gì? Sữa nha. Sữa nha. Ôi. Ồ. Yummy. Chị cắt ly ha, cắt ly ha. Cắt đôi ra. Cắt nhỏ đi ăn nha. Đây. Her dad lovingly peeled apple and orange slices for Lily to eat and ordered some cool drinks. Chúng ta ăn cam nhé. Cam ha. Ngon nhỉ? Đúng rồi. Uống đây ha. Rồi, cam cắt ngon quá ha. Ừ, đi nè. Không đi ăn, không cho ăn cam này. Trả lại cái đĩa nhé. Ừ, ăn xong mới trả lại cái đĩa. Lấy hết đi, lấy hết đi. Đây, đập cái này nha. Được không? Chua quá hả? Chua quá hả? Ừ, nhạt quá. Trả liền. Rồi.
Đây, uống nước nào. Đây để bánh sữa lắm. Đây. Sắp được rồi đấy. Đúng rồi. Sắp được rồi đấy. Kéo lại, đúng rồi. They sat together, Đúng rồi. enjoying their food and drinks, watching the sunset. Đây này. Đúng rồi. Đi hướng này hả? Thôi nhé, để bạn lấy cái ly ha. Đây ha. Đây ha. Đúng rồi. Giỏi. Đó. Đúng rồi. Đó. Rồi đây, xúc nè. Ăn này ngon ha, đúng không? Đúng rồi. Đó. Tí thêm sạch đúng không? Ngoan đâu? Tí thêm sạch đúng không? Tay nhá. Còn nào. Rồi liệt tại đây ha. Tí thiên thạch đúng không? Thiên thạch cái gì nha. Đây. Đúng rồi. Đi ngoan đâu. Thôi à, được không? Thôi à. Đấy. Để nó xúc cho sạch nha chứ không đổ hết vào người ha. Đúng rồi. In that moment, all worries and fatigue seemed to melt away, leaving only the sacred dad-daughter bond and these moments of relaxing happiness together. Xin tao cái ly nha. Bà cái đá cho ly ăn nha. Chưa? Ăn thêm cháo đi ha. Ngon quá ha. Ngon quá ha. Không tham mì chơi ha. Nhé. Đi chơi xíu mà, trời mưa nha Ly ha. Chơi nhanh trời mưa đấy nhé. Ngon không? Ngon hả? One beautiful morning, in a small and cozy house, a clever little girl named Lily was engrossed in watching cartoons. Her dad wanted to make the apple-filled buns that Lily loves so much, but he discovered they were out of flour. A gentle voice called out from the kitchen, "Lily, could you come in here with me for a moment?" Lily reluctantly tore her eyes away from the screen and quickly ran into the kitchen. "Let's make those apple buns you like, but we're all out of flour."
Can you help me by going to the supermarket to buy some? Dad said to Lily. Hearing about her favorite buns, Lily squealed with delight and nodded eagerly, ready to take on the important mission. Bây giờ ba bỏ tiền đây cho con nhé. Her dad tenderly placed a small blue helmet on her head, carefully fastening the strap, and then put a cute little backpack on her. Ở nhà ba dọn cái bếp xong rồi về là ba làm cho Ly nhá. Đây, giỏi lắm. Đi cẩn thận nhá. Đúng rồi. Confident and independent, Lily walked out onto the porch by herself, where her familiar wooden cart was waiting, and began her little adventure with a look of determination. After a short distance, she saw a few small children playing happily. Drawn in by their cheerful laughter, Lily stopped her cart, intending to run over and play. But then she suddenly remembered the important task her dad had given her. She couldn't keep him waiting. Lily quickly said goodbye to her friends, gripped the handle of her wooden cart, and hurried towards the supermarket. She arrived at the supermarket, her bright eyes scanning around for the items her dad had mentioned. She stopped at the fruit counter, carefully selecting the reddest, juiciest apples. 2. Lily knew this was the secret ingredient for their wonderful buns. After carefully choosing the apples, Lily also picked up a small bag of flour, loaded everything onto her cart, and began her journey home. Thank you. La la la. On the way back, while pushing her little cart full of her successful haul, Lily suddenly saw an old woman sitting huddled by the side of the road. She stopped her cart, hesitated for a moment, and then, without further thought, took the biggest, reddest apple from her basket, trotted over, and placed it in the old woman's hand. Although no words were spoken, Lily felt a warm joy spread throughout her body. That small act made her feel happier than watching a good movie or eating a delicious treat. When she got home, Lily proudly showed her dad her successful shopping trip. Dad. Dad. Ồ, vậy là con. Đồ đâu? Rồi, chào ba tiếng nhé. Đấy rồi ha. Đi thẳng quá ha. Chúng tôi bội hơn nè. Rồi. Đâu, qua đường vào đây một nè. Đó. Chào mọi người nhá. Bây giờ mình bắt đầu mình làm bánh đi nhá. Đi thì mình bột sẵn rồi nè. Rồi, táo này. Hôm nay mình làm bánh táo ha. Được không? The two of them went into the kitchen together. The small kitchen suddenly became lively. Ồ. Rồi, thì đâu ra súp nào. Súp này. Dad poured the flour into a bowl and slowly added water while stirring. Súp. Giỏi quá. Đúng rồi. Đúng rồi. Vậy thôi ha. Đây rồi. Chọn này tí ha. Dẻo quá hả? Thì dẻo kéo luôn. Đã quá ha. Mẹ bị đẹp lắm liền nha. Đấy, thấy chưa? Nghe. Thấy không? Wow. When the dough started to come together, he said, "All right, time to use our hands. But first, we have to wash them very well." With that, he lifted Lily up to the sink. Chúng ta sạch sẽ mình làm bánh nhé.
quên mất ha. Carefully lathered her tiny hands with fragrant soap Đây, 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 and đây. rinsed them with clean water. Bạch bông. Rồi, con đứng đây nào. Qua đây. Đây cái ba này. Ui giời. Quá ha. Đấy, mình như vậy lát mình ăn phải đau bụng ha. Đó. Ai chặt thơm quá. Thơm quá rồi ha. After they both dried their hands, Dad began to knead the dough on the table until it was smooth and soft. Bắt đầu tiếp nha. Bây giờ mình bắt đầu lên trộn bột này. Đây. Em cần đi. Đúng rồi, tao muốn cầm lắm hả? Đây. Thử đi, thử đi. Lấy đi, lấy đi. Đây này, đây này. Và lấy đi, lấy đi. Đây đây, đúng rồi, đây đây. Đây đây. Đúng rồi. Lily watched with curiosity and imitated him, taking a small piece of dough and molding it in her hands, thoroughly enjoying herself. Đúng rồi. Dính cái đáy bếp á, dính liền. Đúng rồi, giỏi. Thơm ha. Bây giờ mình chuyển qua mình làm cái này nhá. Đây ha. While they waited for the dough to rest, they moved on to making the filling. Đây là làm gì? Rồi, này là 8 cái ly nhá. Chú ba được không? Chú ba được không? Này. Đúng rồi. Lắm. Kim. Đấy. Ngon quá hả? Cái này bác cắt táo mà bỏ vào trong nhân nhá, nhân bánh nha. Dad peeled the apples and diced them into tiny, neat cubes. Ngon quá hả? Lily helped by putting the cut apple pieces into a bowl. Rồi.
The most exciting part finally arrived. Dad pinched off small balls of dough, flattened them into wrappers, placed a spoonful of apple filling in the center, and skillfully pinched the edges together, creating beautiful little buns. Lily didn't shape the buns herself. She sat beside him, watching his every move with a look of pure admiration. Dính cái đáy bếp á. Dính như vậy. Ngon không? Đây. Each time her dad finished a bun, he would hand it to her. She would carefully take the masterpiece with both hands and gently place it in the steamer, arranging them neatly for the final step. Bỏ đây ha. Dạ không? Thử đi. Đúng rồi. Đây, cho xem này. Muốn xem đúng không? Rồi, con bỏ trên kia đi. Đúng rồi, giỏi quá. Đây nha, bỏ đây ha. Đẹp không? Bỏ kia đi coi. Giỏi. Bạn lấy cái này để đi ăn nhé. Ngon hả? Để bạn bánh ha. When the buns were all lined up in the steamer, Dad placed it on the stove to steam. While they waited, they prepared some more fruit for dessert. Xong rồi hả? Xong rồi hả? Xong rồi. Đây là nào. Bây giờ thì ăn bánh nha. Soon, when the pristine white buns were cooked, a sweet, fragrant aroma filled the entire house. Chào tí nha. Chào tí nha. Chào xíu. Bánh nhân táo nè. Dad carefully took the buns out and placed them on a plate. Đi một cái vào một cái nha. Wow. Rồi, đi thôi. Đi thôi. Đây, ngồi đây ha. He set the meal on the table. Lily sat in her chair, Hey, eagerly looking at their creation. She picked up a fork, carefully speared a piece of a bun, and slowly brought it to her mouth. Ngon quá ha. Không ngờ lại ngon vậy ha. Như này bà. Bên trong có nhân đấy, nhân táo đấy. Lần đầu tiên đi ăn cái bánh này mọi người. Bánh nếp ấy. Bánh nếp nhân táo. The sweetness of the flour and the aroma of the filling blended together, creating a truly special flavor. Ngon nhỉ.
Ừ. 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 Ngon quá. Ăn đi nha. The simple meal was filled with laughter and happiness, the sweet result of their combined effort and love.